tin đồn mới nhất về Hứa Khải Đàm Tùng Vận, vì sao lại gây bão mạng? Những ngày gần đây, cái tên Hứa Khải và Đàm Tùng Vận liên tục xuất hiện trên các bảng tìm kiếm, không phải vì phim mới, mà là vì những tin đồn tình cảm chưa từng hạ nhiệt. Nguồn gốc của cơn sốt từ phim đến đời thật. Sau khi hợp tác trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao, cả hai nhanh chóng trở thành một trong những cặp đôi được đẩy thuyền mạnh nhất. Phản ứng hóa học quá tự nhiên, ánh mắt ăn ý, tương tác hậu trường ngọt ngào, những khoảnh khắc khiến fan nghi ngờ. Điều này khiến nhiều người tin rằng không thể chỉ là diễn. Thành tích phim càng làm tin đồn bùng nổ. Bộ phim của họ đạt thành tích rating cao, đứng đầu bảng xếp hạng năm 2024 của Đài Hồ Nam. Khi một cặp đôi vừa ăn ý, vừa thành công, tin đồn tình cảm gần như là điều tất yếu. Những tin đồn mới nhất khiến mạng xã hội dậy sóng. Gần đây, xuất hiện thông tin cả hai có thể tiếp tục hợp tác trong dự án mới. Điều này khiến fan lập tức đào lại khoảnh khắc cũ, phân tích từng ánh nhìn và tin rằng họ còn liên lạc ngoài đời. Nghi vấn, phim giả tình thật không có xác nhận chính thức, nhưng hình ảnh hậu trường thân thiết, cách họ nói về nhau trong phỏng vấn, sự thoải mái tự nhiên khiến cộng đồng mạng đặt câu hỏi liệu họ có thực sự thích nhau. Những tranh cãi trái chiều không phải ai cũng ủng hộ. Trước đó, ngay từ khi hợp tác đã có ý kiến phản đối từ fan về việc bình phiên giữa hai người. Điều này dẫn đến fan chia phe, tranh luận gay gắt, thậm chí có người thoát fan. Phần 3, vì sao tin đồn này lại hot đến vậy? Không chỉ trên phim mà cả ngoài đời, cách họ tương tác rất tự nhiên, vì cả hai đều có hình tượng sạch, không xì căng đan lớn, hình ảnh tích cực được khán giả yêu mến. Khi hai người như vậy đứng cạnh nhau, ai cũng muốn họ là thật, vì khán giả khát một chuyện tình đẹp. Trong showbiz, những cặp đôi thật sự bền lâu không nhiều, nên khi có một cặp đẹp đôi ăn ý không drama, fan sẽ tự viết tiếp câu chuyện cho họ. Sự thật là gì? Đến hiện tại chưa có bất kỳ xác nhận chính thức nào từ Hứa Khải hay Đàm Tùng Vận về việc hẹn hò. Những gì tồn tại chỉ là tương tác tốt, sự ăn ý trong công việc và suy đoán từ người hâm mộ. Nhưng điều khiến người ta tin vẫn còn đó, dù không xác nhận nhưng vẫn có những điều khiến fan không thể ngừng hy vọng. Cách họ nhìn nhau không cần diễn nhưng vẫn rất thật, cách họ nói về nhau tôn trọng, ấm áp và cảm giác không giả tạo. Đây là điều khó nhất để tạo ra, nhưng họ lại có. Kết tin đồn hay một câu chuyện chưa có lời đáp. Tin đồn về Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thể là sự tưởng tượng của fan, hiệu ứng từ một bộ phim thành công hoặc điều gì đó chưa được nói ra, nhưng dù là gì, nó vẫn khiến hàng triệu người quan tâm. Có những mối quan hệ, dù chưa từng được xác nhận nhưng vẫn đủ khiến cả thế giới dõi theo. Di Sinh, một nhân tài công nghệ chăm chỉ tại một công ty công nghệ, đã nghỉ việc để theo đuổi ước mơ và bắt đầu hành trình khởi nghiệp. Nhóm của cô được thành lập cùng với người đồng nghiệp trẻ tuổi, phải đối mặt với nhiều thách thức ngay từ đầu. Khi mọi hy vọng dường như đã tan biến, những hiểu biết độc đáo của Di Sinh đã giành được sự ủng hộ của Han Tinh, chủ tịch của Đông Yang Technology. Với khoản đầu tư của Han Tinh, công ty khởi nghiệp Sinh Thần cuối cùng cũng đi vào quỹ đạo. Tuy nhiên, Di Sinh mất đi tình yêu 7 năm của mình. Hãy tưởng tượng một buổi tối rất bình thường, không teaser, không báo trước, chỉ là một bài đăng, một khoảnh khắc định mệnh. Trên tài khoản cá nhân của Hứa Khải xuất hiện một bức ảnh chụp cùng Đàm Tùng Vận kèm dòng chữ không còn là bạn diễn nữa. Vài phút sau cô đăng lại là người quan trọng hơn. Phút đầu tiên sập server, hashtag leo top, ngay lập tức lượng tìm kiếm tăng đột biến. Fan không kịp lốt cảm xúc, những cụm từ sẽ tràn ngập. Thật rồi sao? Tôi biết mà. Cuối cùng cũng công khai. 1 giờ sau cộng đồng chia thành 3 nhóm. Nhóm 1, fan ship vỡ òa, chờ ngày này lâu lắm rồi, phim giả tình thật đỉnh nhất showbiz. Nhóm 2, fan bất ngờ, không ngờ luôn nhưng nhìn lại thì hợp thật. Nhóm 3, người hoài nghi có phải PR không, công khai đúng lúc quá, nhưng dù thế nào ai cũng đang nói về họ. 24 giờ sau hiệu ứng lan rộng, ảnh cũ bị đào lại, video hậu trường được phân tích từng frame, phỏng vấn cũ trở thành manh mối tình yêu, một câu chuyện mới bắt đầu. Họ đã yêu nhau từ khi nào? Dưới đây là những dấu hiệu thường được fan soi kỹ nhất. Ánh mắt, điều khó giả nhất, biểu hiện nhìn nhau lâu hơn bình thường, ánh mắt mềm đi khi đối phương xuất hiện, vô thức tìm nhau giữa đám đông. Vì sao khiến fan tin? Vì ánh mắt là thứ diễn khó nhất, không thể kiểm soát hoàn toàn. 2. Khoảng cách cơ thể gần hơn mức đồng nghiệp, biểu hiện đứng sát nhau dù không cần thiết, nghiêng người về phía đối phương, phản ứng tự nhiên khi chạm nhẹ. Phân tích, trong showbiz khoảng cách thường rất an toàn, nhưng nếu ai đó vô thức phá vỡ khoảng cách đó, rất dễ bị nghi ngờ là có tình cảm thật. 3. Phản ứng khi bị hỏi về đối phương, biểu hiện cười lúng túng, né câu hỏi, trả lời nhưng không dứt khoát. Điều này khiến fan suy luận nếu chỉ là bạn diễn, sao phải ngại? Ví dụ, nhớ sở thích của nhau, nhắc đến nhau trong phỏng vấn, vô thức gọi tên đối phương. Đây là dạng hint nguy hiểm nhất vì nó không phải diễn, mà là thói quen. Sự ăn ý vượt mức kịch bản, biểu hiện thoại tự nhiên như đời thật, phản ứng không cần cắt, vẫn đúng nhịp, ánh mắt và cử chỉ khớp hoàn toàn. Fan thường nói cái này không thể tập được, khoảnh khắc lỡ không nằm trong kịch bản, đây là điểm quan trọng nhất. Nhìn nhau lâu hơn một nhịp, cười không kiểm soát, quên mất máy quay, những khoảnh khắc này là thứ khiến tin đồn bùng nổ mạnh nhất. Vì sao những hint này lại thuyết phục đến vậy?
vì chúng không hoàn hảo, không được dàn dựng, không quá đẹp, nhưng rất thật, vì chúng lặp lại theo thời gian, một lần có thể là trùng hợp, nhưng nhiều lần trở thành dấu hiệu, vì người xem muốn tin, đây là yếu tố quan trọng nhất. Khi một cặp đôi đẹp đôi hợp nhau có cảm xúc, khán giả sẽ tự ghép các mảnh ghép lại thành một câu chuyện kết giữa tin đồn và sự thật. Điều gì đáng nhớ nhất? Có thể họ chưa từng công khai, có thể tất cả chỉ là suy đoán, nhưng những gì họ tạo ra là một cảm giác rất thật, và nếu một ngày họ thực sự công khai thì có lẽ điều khiến người ta xúc động nhất không phải là bất ngờ, mà là hóa ra tất cả những khoảnh khắc chúng ta từng thấy đều không phải ngẫu nhiên, có những mối quan hệ không bắt đầu bằng một lời tỏ tình, mà là từng chút một, cho đến khi không thể quay lại. Buổi đọc kịch bản đầu tiên họ gặp nhau, lịch sự, chừng mực, Hứa Khải chỉ gật đầu nhẹ, Đàm Tùng Vận mỉm cười đáp lại, không ai nghĩ đây sẽ là khởi đầu của một câu chuyện dài. Những ngày quay đầu tiên bắt đầu chú ý, tuần 1, 2, những ánh nhìn đầu tiên ban đầu chỉ là nhìn nhau khi diễn, trao đổi về nhân vật, cười xã giao, nhưng rồi có những khoảnh khắc ánh mắt giữ lại lâu hơn một nhịp. Đầu tiên fan phát hiện một đoạn hậu trường, anh vô thức nhìn cô, khi cô không để ý, fan bắt đầu nói ánh mắt này không giống bình thường. Giai đoạn 3, thân thiết, dần cảm xúc bắt đầu thay đổi. Tháng 1, 2, không chỉ về phim mà còn cuộc sống, sở thích, những điều cá nhân, những cử chỉ vô thức. Anh đưa nước cho cô trước khi cô kịp hỏi, cô chỉnh lại cổ áo cho anh, họ cười với nhau nhiều hơn người khác. Đây là giai đoạn chưa yêu nhưng đã khác, cao trào cảm xúc không thể phủ nhận. Tháng 3, 4, cảnh quay tình cảm, khi quay cảnh gần gũi, mọi thứ trở nên quá tự nhiên, không cần đạo diễn nhắc, không cần diễn lại nhiều lần. Fan bắt đầu khẳng định có gì đó thật sự giữa họ. Khoảnh khắc lỡ đáng ngờ, một lần máy quay chưa tắt, họ vẫn nhìn nhau, không nói, nhưng không ai quay đi, vì không nằm trong kịch bản. Giai đoạn 5, đi Đức bước ngoặt. Tháng 5, tại Đức ít người quen, ít áp lực hơn, họ có nhiều thời gian ở cạnh nhau hơn. Những buổi đi dạo buổi tối, không máy quay, không fan, chỉ có hai người. Đây là lúc cảm xúc phát triển nhanh nhất, xuất hiện cùng địa điểm vào cùng thời điểm, ảnh riêng nhưng background giống nhau, lịch trình trùng hợp bất thường. Fan bắt đầu tin họ chắc chắn đi cùng nhau. Giai đoạn 6, hiểu lầm và nhận ra tình cảm. Cuối thời gian ở Đức, khoảng cách bất ngờ, cô tránh anh không hiểu. Đây là giai đoạn cảm xúc bị thử thách, khoảnh khắc nhận ra khi tưởng mất nhau, họ mới hiểu mình quan trọng với đối phương đến mức nào. Đây chính là điểm tình bạn chuyển thành tình yêu, tỏ tình dưới trời tuyết, chính thức bên nhau, không còn né tránh. Anh nói anh thích em, cô đáp em cũng không muốn mất anh. Đây là mốc bắt đầu thật sự. Giai đoạn 8, sau khi về nước, yêu trong im lặng. Hiện tại 1, không công khai, không xác nhận, không phủ nhận, nhưng vẫn tiếp tục nhắc đến nhau trong phỏng vấn, tương tác tự nhiên bất thường, ánh mắt không thay đổi. Fan kết luận họ vẫn đang ở bên nhau, chỉ là không nói ra. Tình yêu không có một thời điểm bắt đầu rõ ràng. Nếu phải trả lời câu hỏi họ bắt đầu yêu từ khi nào thì có lẽ không phải là một ngày cụ thể, mà là khi ánh mắt ở lại lâu hơn, khi khoảng cách dần biến mất, khi họ bắt đầu quan tâm nhiều hơn mức bình thường. Tình yêu không bắt đầu khi nói anh thích em, mà bắt đầu từ khoảnh khắc bạn không còn xem người đó là chỉ là một người bình thường nữa.